Chào mừng quý vị và các bạn quay trở lại với câu chuyện của buổi tối ngày hôm nay để chúng ta đến với tập cuối của bộ truyện Căn phòng số 409 của tác giả Hiên Nguyên, của tác giả Hiên Nghiêm. Ngay bây giờ thì chúng tôi mời quý vị và các bạn đến với nội dung tập cuối cùng này có phần diễn đọc của Đình Soạn. Trở về phòng, tôi ngồi lại gần Duy. Duy lúc này đang cầm trên tay một tấm ảnh nhỏ. Thấy tôi đã trở về phòng, Duy gọi tôi lại gần, đưa cho tôi tấm ảnh. Duy nói: "Mày xem cái này đi." Cầm một cái tấm ảnh trên tay, tôi khẽ thốt: "Cái gì mà ghê vậy?" Duy liền đáp: "Là ngài Nhân đó, nhưng mà đó không giống như anh trai của tao." Tôi chăm chú nhìn tấm ảnh. Ở bên trong tấm ảnh là một người thân hình quái dị gấp khúc, đặc biệt là có một mái tóc dài rối rắm sơ xác. Có lẽ vì điểm này mà Duy nó khẳng định đó không phải là anh trai của mình. Nhưng không lẽ là có tới tận 2 ngài nhân sao? Đây là một tà thuật cực kỳ nguy hiểm. Nếu người này luyện được tận 2 ngài nhân thì chắc chắn kẻ đó đã bị rút đi rất nhiều tuổi thọ. Tôi quay sang Duy thắc mắc: "Như này là sao? Không lẽ là có tới 2 ngài nhân? Mày có biết gì về loại ngài này không?" "Biết một chút thôi." Duy thở dài tiếp tục nói: "Loại ngài này là một loại ngài vô cùng khó luyện. Nó nằm trong cấm thuật ngài. Để có thể khống chế và trừ khử chúng một điều không đơn giản. Chúng hình thành giống với cương thi, nhưng chúng lại hơn cương thi ở điểm cho dù mày có băm vằm chúng ra cũng không thể trừ khử được, nếu không phá được tim ngài. Thì chúng vô tri nhưng mà kẻ điều khiển chúng thì không. Chính vì vậy mà sự đáng sợ của chúng càng được củng cố." Tôi khá bất ngờ khi mà Duy lại có thể am hiểu về một loại cấm thuật đã thất truyền hàng trăm năm. Cảm thấy Duy có vấn đề gì đó. Cộng thêm việc tôi cũng hiếu kỳ về loại ngài này, tôi liền hỏi: "Vậy cách thức luyện ngài này sao?" Duy chậm rãi đáp: "Đây là một loại ngài được lấy từ trong những ngọn núi cao và hiểm trở. Theo như tao biết, cách đây 2 năm thì trên đèo Mã Phục từng mọc 2 bông ngài này. Hoa của ngài không quá đặc biệt. Dấu hiệu nhận biết của loại ngài này chính là lá của chúng. Lá của loại ngài này là loại lá kim, giống với lá thông và có màu đỏ máu. Theo cách gọi của người xưa thì cây này được gọi là ngải gân, hay cách gọi khác là ngải đá, vì chúng chỉ mọc trên những tảng đá lớn trên những ngọn núi cao. Còn về cách luyện thì cũng rất cầu kỳ. Người luyện sẽ phải leo lên núi để hái chúng về, sau đó phải trồng chúng vào trong máu. Không nhất thiết phải là máu người. Chỉ đến ngày chúng đậu quả rồi sau đó người luyện sẽ đem bỏ vào trong bát hương ấp trong tro của bát hương để cho quả nở ra trùng ngải. Khi mà trùng ngải nở, chúng sẽ bò lên theo chân nhang. Sau đó thì tiếng sét ở bên ngoài nổ lên khô khốc. Lại là một cơn mưa rào bất chợt của mùa hè. Gió đang kéo mây đen từ xa về che phủ cả bầu trời. Tôi thắc mắc nhìn Duy hỏi: "Vậy làm sao mày biết ở đó có cây ngải và trồng trong máu là sao?" Duy đáp: "Tao chưa nói hết ý. Loại ngải đó còn có một cách nhận biết ở xa, là cứ mỗi năm đêm trăng tròn chúng sẽ tỏa ra ánh sáng màu đỏ. Vậy nên có nhiều người để ý và đồn đại. Chuyện này không có để những người như tao biết tới. Còn trồng trong máu là khi mà lấy cây đó về, người nuôi sẽ nhúng gốc của nó vào trong một cái lọ, mà bên trong chỉ có máu như mày cắm hoa vậy." Tôi vẫn chưa hết thắc mắc hỏi: "Vậy làm sao để lấy được cây đó về, trong khi nó mọc trên những tảng đá lớn?" Duy khẽ cười, sau đó đứng dậy cất tấm ảnh xuống dưới chiếu. Duy đáp: "Cái này thì những người luyện ngải người ta có mẹo của họ." Mưa ở bên ngoài bắt đầu rơi xuống. Những hạt mưa lớn xuống mái tôn vang lên lộp bộp. Cơn mưa ngày càng trở nên nặng hạt hơn. Cơn mưa như chút nước nhanh chóng đến nhưng cũng nhanh chóng tan. Cơn mưa chỉ ầm ầm được 3 tiếng thì trời lại quang mây lại tạnh. Tôi chỉ chờ có như vậy. Khi mưa vừa tạnh, tôi và Duy đi ăn. Từ sáng đến giờ chưa có cái gì vào trong bụng. Ở phòng cũng không có gì để ăn. Xuống tới quán ăn, tôi ăn một lèo hết 2 tô bún. Nuốt miếng cuối ực cái, tôi lên tiếng hỏi: "Bây giờ tính thế nào, có nên vào căn phòng đó không?" Duy chép miệng: "Hiện giờ không nên vào căn phòng đó. Tránh việc đánh rắn động cỏ. Cứ điều tra thêm về kẻ luyện ngải kia đã." Câu chuyện của chúng tôi lúc này đã chuyển về một hướng khác, mà quên mất bóng ma đầu tiên mà tôi bắt gặp khi mới tới khu trọ này. Nhưng cũng vì đó mà sau này nó đưa chúng tôi đến một câu chuyện mà tôi và những người khác không hề nghĩ tới. Tôi cùng Duy bước ra khỏi quán và khuất dần sau con ngõ về khu trọ. Đúng lúc đó thì cũng là lúc đứa bé mang đôi mắt âm dương
Cũng chính là đứa bé ăn xin bỏ chạy khi mà nhìn thấy Liên. Con bé chạy ra từ con ngõ phía xa. Cũng giống như lần trước, con bé đang ôm trên tay là con linh miêu đó. Không ai biết đứa bé đó từ đâu mà tới, cũng không ai biết đứa bé đó là người như thế nào. Người ta chỉ biết là đứa bé đó là một đứa bé ăn xin. Ngoài ra thì không ai biết một chút gì về nó. Thậm chí là mỗi buổi tối con bé ngủ ở đâu cũng là một câu hỏi mà không có lời đáp dành cho mọi người. Tôi đang ngồi lướt điện thoại thì nghe tiếng Duy ú ớ. Vội bỏ điện thoại, tôi liền lay dậy. Này Duy, bị làm sao vậy hả? Duy bật dậy như một con tôm ở trên giường. Mồ hôi của Duy đầm đìa trên trán. Duy ngồi thở dốc trên giường, ngực áo của Duy đã ướt nhẹp mồ hôi. Ngực của Duy phập phồng một cách dồn dập. Chỉ nhìn qua tôi có thể đoán Duy đã mơ thấy một giấc mộng gì đó vô cùng kinh hoàng. Mày mơ thấy gì mà có vẻ sợ hãi vậy? Máu, nhiều máu lắm. Đây không phải lần đầu tôi thấy Duy trở nên sợ hãi. Nhưng mà lần này Duy dường như sợ hãi tới cực độ. Bằng chứng là việc Duy lắp bắp không nên lời đã đủ cho thấy những cơn ác mộng vừa rồi đáng sợ. Duy ngồi trên giường với một khuôn mặt thẫn thờ. Có lẽ nào nó đang nhớ lại giấc mơ vừa rồi. Thấy như vậy tôi liền hỏi. Mơ gì nói tao nghe. Ta không rõ. Chỉ thấy có người chết và máu, rất nhiều máu. Đôi mắt hằn lên những tia máu. À còn nữa, ta thấy có một cái cây to lắm. Tôi lắc đầu rồi lại cầm điện thoại lên nghịch. Mắt vừa nhìn điện thoại vừa nói. Mày nói như vậy thì cũng chịu thôi. Mà chắc là do mày nghĩ nhiều cho nên mơ mộng linh tinh vậy thôi. Trời cũng đã dần về khuya. Đã hơn 2 tháng trôi qua, nhưng những gì mà tôi và Duy thu được vẫn chưa có gì khả quan. Nói là như vậy, nhưng những gì mà tôi và Duy thu được đã là quá đủ để có thể đi xa hơn so với cơ quan chức năng mà bố của Duy cũng đã nhờ giúp đỡ. Nhưng nói như vậy không có nghĩa là cơ quan chức năng yếu kém, mà cơ bản thì việc điều tra của chúng tôi và họ là hai hướng đi khác nhau. Họ tìm kiếm và điều tra theo khoa học, còn chúng tôi lại điều tra theo hướng tâm linh. Cũng có lẽ vụ việc lần này anh trai của Duy là một vụ việc có liên quan đến tâm linh, cho nên chúng tôi mới có thể tìm kiếm ra nhiều manh mối. Chỉ có điều manh mối đó không được rõ ràng một cách hoàn toàn. Mọi thứ cứ mông lung rối rắm một cách khó có thể hiểu được. Nhìn sang bên cạnh, Duy vẫn nằm đó, hướng ánh mắt lên trần nhà. Cứ lâu lâu lại nghe thấy tiếng thở dài của nó. Tôi lúc này cũng không thể biết được câu chuyện này sẽ đi về đâu. Nhưng giúp thì vẫn cứ phải giúp, cho dù niềm tin của tôi dành cho Duy không còn được trọn vẹn. Nằm miên man, tôi đã chìm dần vào giấc ngủ, bỏ lại những dòng suy nghĩ và những lời cần giải đáp. Bỏ lại Duy đang nằm đó với những mối nghi ngờ đang dần được lộ diện. Tiếng gõ cửa làm cho tôi tỉnh ngủ. Ở bên ngoài cửa là Ngọc, chắc đã xuống để tìm Duy. Tôi cũng không hỏi để làm gì. Vệ sinh cá nhân xong, tôi bước ra khỏi phòng dành lại không gian riêng tư cho hai người họ. Vừa bước ra khỏi cửa thì tôi bắt gặp bóng hình của Liên vừa đi xuống cầu thang. Tò mò tôi liền bám theo sau lưng. Mày đi theo Liên mà tôi không biết được rằng cái hành động rình mò thập thò của mình đã bị mọi người chú ý. Đi được một lúc lâu thì tôi nhận ra đoạn đường này dẫn đến nhà trọ. Đi tới còn ngõ gần nhà chủ trọ thì tôi bị chặn lại bởi hai người thanh niên. Thoáng nhìn qua đã thấy hai người này không có chút gì là thân thiện. Một tên thì có mái tóc dài được cột đuôi gà, tay thì xăm mấy cái hình thù gì đó đen sì. Tên còn lại thì trái ngược hoàn toàn, gã có cái đầu chọc bóng loáng, cộng thêm cái vết sẹo ở trán trông hầm hố vô cùng. Đã vậy hai gã lại còn to cao, làm cho tôi thêm phần sợ hãi. Tôi còn đang thầm đánh giá hai gã thì một cú tát như trời giáng vào mặt của tôi, làm cho tôi loạng choạng. Gã đầu chọc thợ mắt nhìn tôi rồi quát. Mày có điếc không hả thằng danh con? Tôi ấp úng đáp. Em làm gì các anh? Gã chống tay và hông hất hàm hỏi. Thế mày đi theo đứa kia làm gì? Nhìn mặt của mày không tử tế chút nào. Tôi ngỡ người trước câu nói của gã chọc đầu, trong bụng thầm nghĩ. Cái mặt đẹp trai của anh đây mà không tử tế thì cái mặt của hai thằng mày chả biết thuộc cái thể loại gì. Nghĩ như vậy cho nên tôi nào dám nói ra. Nhìn vào hai cái cơ thể to tướng của hai gã, tôi có thể ngán ngẩm. Tay ôm lấy mặt tôi nói. Em có đi theo ai đâu, chắc là chung đường mà thôi. Chung đường hay là muốn cướp giật? Em có quen cô đấy mà, cướp gì giật hả anh? Nghe tôi nói xong, lão đầu chọc quắc mắt, vừa sấn lại phía tôi vừa quát lớn. Còn mẹ mày,
Vừa thì bảo chung đường giờ lại bảo quen, mày có thích lươn lẹo không hả? Tiếng cãi vã lúc nãy có lẽ làm cho Liên chú ý, nhưng nhận ra tôi, Liên vội vàng chạy lại. Có chuyện gì vậy? Gã tóc dài quay lại thấy Liên thì gã nói: À đây, em có quen thằng này không mà thấy nó bám theo nãy giờ? Dạ đây là bạn của em. Thế Liên nói như vậy cho đến hãi kia không làm khó tôi nữa. Trước khi đi, hai gã cũng không hề quên lại cho tôi một ánh mắt sắc như dao cạo. Nhìn hai gã mà tôi thực sự khó chịu, chỉ hận là không thể cho mỗi gã một cú đấm. Đã đánh người mà còn không thèm xin lỗi một câu. Liên tùm tìm cười và kéo tôi đi. Tôi vẫn chưa hết hậm hực thì Liên nói: Anh muốn của em thì cũng đâu phải cần như vậy. Tôi trợn tròn mắt không nói được gì, trong đầu không ngừng chửi thầm: Cái gì chứ, cô nghĩ cô đẹp là tôi phải cua sao? Không gì thì tôi cũng đẹp trai chứ đùa. Liên nắm tay của tôi bước vào trong quán phía đối diện con ngõ. Trong ánh nhìn của nhiều người, không biết là họ chú ý tới Liên hay thấy vết tay hằn trên mặt của tôi nữa. Ngồi xuống bàn mà Liên không ngừng tủm tỉm cười. Nhưng khi đối diện với Liên, nhìn Liên cười trong tôi lại có một cảm giác khó tả. Cảm giác này tôi chưa bao giờ có. Này, anh ngắm đủ chưa? Ngắm gì đâu. Thế cùng Liên nói chuyện cho tới chiều thì chào nhau về trước. Bước dưới ánh nắng nhẹ nhẹ của một buổi chiều hè, đã mấy tháng này tôi đã không còn cảm nhận được cái sự bình yên này. Nhưng tôi đâu biết được rằng trước những cơn bão thì bầu trời luôn yên bình. Và tôi không biết được rằng chỉ sau ngày hôm nay thôi thì giông bão sẽ ập tới, những cơn giông sặc mùi máu tanh. Tôi trở về phòng khi trời đã nhá nhem tối. Duy đang đứng trước cửa phòng nhìn về căn phòng đối diện, tiến lại gần tôi hỏi: Sao vậy? Duy đáp: Có lẽ cần phải vào căn phòng này xem như thế nào. Tôi khó hiểu trước câu nói của Duy. Việc vào căn phòng này ngay lúc này là một điều không dễ dàng. Chỉ riêng việc làm thế nào để vào thôi cũng là một điều nan giải. Nếu như phá khóa thì sẽ bị nhiều người chú ý. Điều này không tốt cho chúng tôi một chút nào. Cẩn tắc vô áy náy, tốt nhất là vẫn không nên để cho mọi người chú ý. Tôi liền vội hỏi Duy: Vào bằng cách nào? Duy nhìn tôi cười một cách bí hiểm. Duy đáp: Có cách nào thì dùng cách đó. Tôi không thể hiểu được ý của Duy. Khó hiểu là vậy, nhưng tôi vẫn không muốn hỏi. Mà kệ Duy muốn làm gì thì làm. Tôi chỉ có thể đi sau để giúp được gì thì giúp. Chứ bây giờ thì bản thân tôi cũng không biết phải tiếp như thế nào nếu như không vào căn phòng đó. Đúng như Duy đã nói, từ ngày hôm đó Duy kiếm ở đâu đó một chiếc cưa sắt. Nhìn cái cưa mà tôi bật cười: Mày định dùng này để cắt khóa? Duy gật đầu một cách hồn nhiên, cầm cái cưa trên tay mà tôi không thể nào nhịn nổi cười. Giờ cái cưa lên trước mặt tôi nói: Cái này thì cắt tới bao giờ? Duy cười hì rồi đáp: Thì có gì dùng đấy. Tôi cũng gật đầu bỏ cái cưa xuống gầm giường, nhưng miệng vẫn không thể nào ngưng cười. Thầm nghĩ không biết dùng cái cưa này cưa mấy ngày mới đứt được cái ổ khóa. Nghĩ là như vậy chứ lúc này coi như cũng có cái để dùng, méo mó có hơn không. Sự nhớ tới Ngọc, tôi liền hỏi: Mày có nói chuyện của mày cho Ngọc biết không? Không, ta không muốn lôi Ngọc vào chuyện này. Nói xong Duy lấy chiếc ba lô gần tôi, móc trong đó ra một lá bùa, sau đó đưa cho tôi rồi nói: Cầm lấy thứ này đi, nó sẽ giúp ích cho mày đấy. Nhận lấy lá bùa từ tay của Duy, bỗng một mảnh giấy nhỏ rơi xuống. Mở tờ giấy ra để xem, tôi khá ngạc nhiên khi trong tờ giấy có những chữ số khá quen thuộc. Nhưng ngay lúc đó tôi không thể nhớ ra được thứ gì. Tôi nhìn sang Duy thắc mắc: Cái này làm... Tôi chưa nói hết câu thì Duy đã nói: Có một ai đó gửi cho tao kèm theo cả thứ này. Vừa nói Duy vừa đưa cho tôi một chiếc USB. Tôi khá tò mò về thứ này cho nên ngay lập tức tôi mở laptop, sau đó cắm USB vào để xem. Vào trong file của USB thì trong đó chỉ có duy nhất một đoạn phim ngắn dài 1 phút. Nhấp chuột vào trong đó, tôi giật mình khi đoạn phim khá giống như phim kinh dị. Những hình ảnh nhập nhoạng. Một người phụ nữ đi vào trong hành lang heo hút, bước theo sau là một kẻ với kiểu đi oằn oại vô cùng quái dị. Về những giây cuối thì khuôn mặt phóng đại với đôi mắt đỏ ngầu và lông lá lởm chởm hiện lên trên màn hình laptop, làm cho tôi giật mình hét lên một tiếng. Bên trong laptop vọng ra câu nói: Cứu anh với. Gầm cái laptop lại, tôi quay sang Duy lắp bắp: Đây là cái gì vậy? Bản thân của tôi cũng đã suy đoán được phần nào,
nhưng vẫn muốn hỏi lại Duy để xem suy nghĩ của mình có đúng hay không. Duy chỉ vào cái ngày hình nhân trên mảnh giấy nhỏ đã nhậu nhĩ mà nói: "Đã có thể là anh trai tao, và tao nghĩ rằng anh ấy đã bị người ta luyện thành ngải nhân." Duy nói như vậy có nghĩa là suy nghĩ của tôi đã đúng, bởi vì trong đoạn phim tôi thấy kẻ quái nhân kia đeo một chiếc vòng tay rất quen. Tất nhiên đó chính là chiếc vòng mà anh trai của Duy đã thường đeo. Lấy một tờ giấy trên tay của Duy, tôi chăm chú nhìn vào những chữ số. Trong đầu của tôi đang dần hiện lên một ý nghĩ. Cái này là... Tôi ồ lên một cách thích thú, nhìn sang Duy tôi nói: "Thế này là tin cốt, là một loại chữ giới trẻ 9x đầu đời hay dùng." Duy ngạc nhiên xích lại gần tôi, hết nhìn xuống mảnh giấy rồi lại nhìn sang Duy bảo: "Thật hả? Mày dịch được nó không?" Tôi gật đầu đáp: "Thật mà, để tao thử dịch xem." Ngay sau đó tôi lấy giấy bút ra dịch từng con số một. Dịch xong tôi và Duy bật cười một cách sảng khoái. Tôi nói: "Thế là xong rồi, không chắc chắn hoàn toàn đúng, nhưng mà cũng phải được 98% độ chính xác." Nhìn vào những dòng chữ vừa được tôi dịch ra, tôi và Duy nhìn vào một cách sửng sốt. Ngõ 36 số nhà 243 Bạch Nguyệt là bố ngải nhân báo thù. Ngó vào số nhà kia chính là nhà của chủ trọ. Bạch Nguyệt là khu trọ này. Ngải nhân thì tôi và Duy cũng đã hiểu. Chỉ còn hai câu mà tôi và Duy chưa hiểu được, đó là bố và báo thù. Nhưng ngay lúc này chúng tôi không có thời gian để suy nghĩ về vấn đề này. Điều mà tôi cần quan tâm lúc này là làm sao có thể vào được căn phòng kia, và trong căn phòng đó có thứ gì. Nếu như người đó đã dùng tới thuật che mắt, thì trong đó chắc chắn thứ gì đó có quan trọng và thực sự sẽ sớm được vạch trần mà thôi. Cùng lúc đó thì tại phòng của Ngọc và Liên, tiếng của Ngọc đang thao thao bất tuyệt. Tất cả những manh mối đều đã đi vào ngõ cụt. Có một điều mà từ lúc tao tới đây cho đến bây giờ tao luôn thắc mắc, đó là tại sao ở đây, tại khu trọ này, lại không có số phòng 409. Ngọc vừa nói đến đây thì Liên bỗng sầm lại. Đương nhiên là Liên như đang cố giấu một điều gì đó. Ngọc cũng có lẽ để ý thấy thái độ của Liên, nhưng ngay lúc đó Ngọc không thể làm gì nếu không có bằng chứng. Nếu nói ra mà Liên hoàn toàn không liên quan đến chuyện này thì rất nhanh tình bạn của hai người sẽ mất. Nhìn Liên, Ngọc hỏi: "Thế nào, mày có ý gì không?" Liên ấp úng trả lời: "Ta cũng không biết, nhưng mà ta có một điều này muốn nói với mày." Ngọc cau mày, không lẽ Liên đã nhận ra cô đang nghi ngờ mình, hoặc có thể Liên thay đổi sắc mặt vì cô phát hiện ra điều gì đó. Ngọc gật đầu ra hiệu cho Liên. Liên nói: "Tao nhận thấy bạn trai của mày có vấn đề." "Có vấn đề? Anh ấy làm sao có vấn đề?" Liên vốn đã để ý Duy ngay từ lần đầu tiên gặp mặt. Cô nhận ra Duy có một điều gì đó khác lạ, hay nói cách khác là Duy không đơn thuần chỉ là xuống đây chơi. Liên đáp lại câu hỏi của Ngọc: "Anh ta không đơn thuần chỉ xuống đây để chơi, mà tao nhận thấy anh ta xuống đây có một mục đích riêng. Mày nói là anh ta bị ngã xe, mà tại sao chỉ bị mỗi trên đầu mà lại không xước xa cơ thể? Nhưng mà tao hy vọng anh ta không có liên quan tới việc của tao và mày." Ngọc trầm ngâm trước câu nói của Liên. Những gì mà Liên nói hoàn toàn có cơ sở. Hơn này hết, Ngọc biết rõ rằng anh trai của Duy đã mất tích ở đây, và như vậy rất có thể Duy xuống đây để làm rõ vấn đề của anh trai mình. Đó cũng là điều mà Ngọc lo lắng, vì anh trai của Duy chắc chắn có liên quan tới những vụ việc xảy ra. Nếu như những vụ việc này có liên quan đến tâm linh thì rất có thể nó sẽ gặp phải nguy hiểm. Đó là suy nghĩ của Ngọc, còn Liên thì khác. Liên đã nhận ra Duy là người mà cô đang tìm kiếm. Không, phải nói là cả gia tộc của cô đang tìm kiếm. Chính trị của cô vì tìm kiếm Duy mà bị hại. Liên và Ngọc rơi vào im lặng, mỗi người theo đuổi một suy nghĩ. Mỗi người ở đây đều có một mục đích riêng của mình. Tới ngày hôm đó, tiếng ổ khóa rơi xuống đất, tiếng mở cửa vang lên khe khẽ trong đêm. Vừa bước tới tầng 4, Ngọc và Liên nhìn thấy hai bóng người vừa khuất sau cửa phòng 400. Lấy làm lạ, hai người cùng tiến lại gần để xem. Cánh cửa phòng 400 đã bị mở, tiếng dép loẹt quẹt ở bên trong. Một ánh sáng lè lói gần giống như đèn điện thoại đang vùng vằng ở trong phòng. Điều khiến cho hai người ngạc nhiên là tại sao căn phòng này lại sâu tới vậy. Nó không giống với một căn phòng bình thường. Không cần suy nghĩ gì thêm, Ngọc và Liên tiến sâu vào bên trong. Đèn điện thoại được bật sáng. Bên trong giống như một căn hầm sâu hun hút. Tiến vào bên trong, cảm giác lạnh lan tỏa khắp cơ thể.
Ngọc suýt xoa rồi nói: Trong này lạnh quá. Giữa mùa hè mà căn hầm này giống như một hầm băng. Tiếng cót két vang lên rõ mồn một trong đêm tối tĩnh lặng của căn hầm, làm cho hai cô gái nổi gai ốc. Ngọc ghé sát vào tay của Liên thì thầm: Tiếng gì mà ghê vậy? Liên thều thào đáp: Chắc là tiếng mở cửa. Tiếng tim đập thình thình trong lồng ngực. Hai cô gái vẫn còn đang mò mẫm dưới ánh sáng lè lói của chiếc điện thoại. Đi được một đoạn khá xa, trước mặt của Ngọc và Liên là một căn hầm rộng lớn được chia thành nhiều phòng. Ngọc lo lắng hỏi Liên: Giờ sao đây? Nhiều phòng quá, biết vào căn phòng nào? Những căn phòng ở đây đều không khóa. Sự yên ắng và tối tăm lạnh lẽo ở đây làm cho con người ta có một cảm giác sợ hãi. Cho dù kẻ đó bạo gan nhất đến đây cũng không phải ngoại lệ. Liên quay sang nói với Ngọc: Mở từng phòng ra xem sao. Vừa nghe thấy như vậy thì Ngọc lắc đầu nguây nguậy: Tao sợ lắm. Liên đẩy vào vai của Ngọc mà nói: Mày không tin ma quỷ cơ à? Cứ theo cái khoa học của mày mà làm, sợ cái gì? Ngọc nuốt nước bọt. Đúng là trước đây cô không tin vào ma quỷ, nhưng từ khi tới đây Ngọc đã dần cảm nhận được cái thế giới vô hình đang tồn tại. Nhưng nói đi thì cũng phải nói lại, khoa học tuy phát triển nhưng cái vấn đề tâm linh bao lâu nay vẫn là một bài toán khó giải. Giống với việc người ngoài hành tinh có tồn tại hay không, thì việc ma quỷ có tồn tại hay không vẫn chỉ là những thuyết âm mưu mà phải nhiều năm nữa những nhà khoa học vẫn còn phải đau đầu. Lắc đầu xua đi cái ý nghĩ vẩn vơ, Ngọc biết lúc này không phải là thời gian để cô ở đây để ngẫm nghĩ lại những triết lý của các nhà khoa học có một bộ não đầy nếp nhăn đó. Việc của cô lúc này là tìm hiểu xem ở nơi này là nơi nào và ở đây có thứ gì. Nhìn qua một lượt, nơi này được chia làm hai bên dãy phòng. Nơi Ngọc đang đứng là phòng cuối của dãy này. Ngước mắt lên trên cánh cửa phòng, Ngọc giật mình thốt lên: Cái quái gì vậy? Bên trên cánh cửa một tấm biển nhỏ được gắn chặt vào trong tường. Trên biển đề 3 số 409. Ngọc liền nhìn sang bên cạnh. Trên cửa cũng như vậy, vẫn là phòng 409. Không những vậy, tất cả phòng ở đây đều là phòng 409. Ở bên phía của Liên cũng thế, những căn phòng đều được làm giống hệt như nhau. Ngọc quay sang định nói ra cái mà mình vừa phát hiện, nhưng bên cạnh cô lúc này chỉ còn lại bóng tối. Liên đã tiến lên phía trước để mở cửa. Ngọc có chút giật mình, nhưng mà khi thấy Liên đang ở phía trước cho nên Ngọc cũng bình tĩnh lại. Nếu như lúc đó mà Liên thực sự biến mất, có lẽ Ngọc sẽ khóc thét và chết ngất ở đây. Cố gắng bình tĩnh nhất có thể, Ngọc cũng từ từ tiến lại mở từng căn phòng ra để xem. Tiếng bàn lề vang lên làm cho Ngọc rợn người. Ngọc tự hỏi: Sao mấy căn phòng ở đây cái nào cũng kêu ghê vậy chứ? Sợ đèn vào bên trong thì căn phòng hoàn toàn trống không. Bên trong chỉ là 4 bức tường đen sì. Những phòng sau đó thì cũng không có điều gì khác. Mọi thứ bên trong cũng chỉ là một căn phòng trông tối om. Tiếng gió lùa từ đâu đó vào phát ra những âm thanh vi vu. Cảm giác lạnh lẽo bao trùm lên tất cả cảnh vật ở nơi này. Ngọc lúc này thực sự căng thẳng. Não bộ của cô đang hoạt động một cách cật lực. Tiếng tim đập thình thịch vang lên trong lồng ngực. Đến phòng cuối phía bên này hành lang, Ngọc vẫn không phát hiện ra thứ gì. Quay ngược trở lại giữa hành lang, Ngọc từ từ bước xuống cầu thang. Liền có lẽ lúc này cũng đã xuống dưới. Tiếng hét vang lên, Ngọc giật mình loạng choạng. Nhận ra tiếng hét của Liên, Ngọc liền vội vàng chạy thật nhanh xuống tầng dưới. Liên đang ngồi bệt dưới nền nhà. Khuôn mặt của Liên lúc này trắng bệch. Nhìn vào mặt của Liên lúc này, Ngọc có thể tưởng tượng tới việc dùng dao rạch mà không ra máu. Chạy lại phía Liên, Ngọc cất tiếng: Có chuyện gì vậy? Liên quay người lại, nhận ra Ngọc, cô ngay lập tức đứng bật dậy tiến về phía của Ngọc. Tay của Liên vẫn không ngừng chỉ vào trong phòng. Gỡ tay của Liên ra, Ngọc từ từ tiến lại phía căn phòng, đưa ánh mắt nhìn vào trong phòng. Dưới ánh đèn mờ ảo của chiếc điện thoại, đập vào mắt của Ngọc là một cảnh tượng mà cả cuộc đời này Ngọc chẳng bao giờ dám nghĩ tới. Những thứ trong căn phòng này thực sự nó kinh khủng ngoài sức tưởng tượng. Bên trong căn phòng, những cái xác đang trong quá trình phân hủy treo lủng lẳng ở bên trong. Có khoảng 3 đến 4 cái được cột cổ treo lên trần nhà. Những mảnh thịt từ xác chết đang rơi xuống, tạo thành những đống bầy nhầy lúc nhúc ở dưới chân.
Thậm chí có cái xác cổ chỉ còn vẹn vẹn một đoạn xương, tưởng chừng như là chỉ một cơn gió nhẹ thổi qua cũng làm cho cái thân hình đó lìa khỏi cổ rơi xuống đất. Ngọc bụt miệng nôn ọe, cô chạy quay trở lại chỗ của Liên. Ngọc không muốn nhìn cảnh tượng này thêm một giây nào nữa. Tôi và Duy lúc này đang loay hoay ở trên tầng 5. Tiếng hét vừa rồi làm cho tôi và Duy chú ý. Tiến lại gần Duy tôi nói, có người ở bên dưới. Duy gật đầu vẫy tay ra hiệu. Tao nghe thi rồi, xuống dưới xem sao. Tôi cùng Duy từ từ bước xuống bên dưới. Xuống dưới cầu thang tầng 3. Tôi khựng người lại. Chiếc ánh đèn sáng rọi vào mắt của tôi. Đưa tay lên che mắt, tôi lờ mờ nhận ra bóng dáng của hai cô gái. Đó là Ngọc và Liên. Cả bốn người há hốc miệng ngạc nhiên. Duy chạy lại gần Ngọc, khẽ kéo Ngọc lại gần Duy nói, sao em lại ở đây, mà có chuyện gì vậy? Ngọc ấp úng đáp, dạ em... Thấy Ngọc ấp úng, Liên đến ngắt lời, hai bọn em ra trường đi thực tập thì được giao nhiệm vụ ở đây, còn hai người thì sao? Anh trai của anh mất tích ở đây, chắc không cần nói em cũng biết chứ. Ngọc gật đầu không đáp. Duy nói tiếp, thôi được rồi, đã ở đây rồi thì chúng ta nên đi cùng nhau, tránh gặp phải nguy hiểm. Nói xong Duy định bước đi thì Ngọc nói, khoan đã, ở căn phòng kia. Phòng đó làm sao? Ngọc đáp, có nhiều xác chết. Thế Ngọc nói như vậy, Duy tiến sát lại để xem. Quả thật là Ngọc nói không sai. Bên trong phòng có nhiều xác chết được treo trên trần nhà. Tiến vào bên trong, Duy cho tay lên bịt mũi nhìn qua một lượt rồi quay sang, không có gì đâu, đi thôi. Ở bên ngoài trời lúc này những tia chớp lóe lên liên tục. Những đám mây đen đã bắt đầu kéo tới, báo hiệu cho cơn mưa rào chuẩn bị đổ xuống. Tôi hỏi nhỏ, bây giờ đi đâu? Lên tầng 4. Ở phía sau Liên đang tách dần khỏi chúng tôi. Bóng của Liên đang mất tích dần sau cánh cửa cuối cùng ở tầng 3. Tiếng của một đứa trẻ cất lên, cuối cùng cô cũng chịu gặp tôi sao? Liên không nói gì, tiến lại trước mặt của cô bé. Cô bé ngước mắt nhìn Liên, sau đó nói, đã lâu không gặp, nếu tôi không tìm hiểu thì tôi không thể biết cô là em của Nguyệt. Đó là lý do lần đầu tiên cô gặp tôi, cô lại bỏ chạy đúng không? Cô bé cười lên một cách khoái chí, nhưng điệu cười trầm đục này lại làm cho Liên lạnh sống lưng. Một người có giọng như trẻ con lại có thể cười trầm như một người già. Cô bé đáp, vì tôi nhận ra cô là một thầy mò. Liên biết cô bé này là ai, nhưng có lẽ thời gian đã trôi qua 10 năm nay, nên ngay lần đầu gặp ở ngoài đường cô cũng không thể nhận ra được. Liên hỏi cô bé, vậy cô ám hiệu cho tôi ra đây là có việc gì? Cô bé đáp, người mang linh hồn quỷ vương đã xuất hiện. Cô đừng quên giao kèo giữa tôi và chị em cô. Cái chúng ta cần là máu của hắn. Nói xong cô bé quay lưng đi mà không cho Liên nói thêm một lời nào. Trên tầng 4, Ngọc lúc này mới phát hiện ra Liên đã biến mất. Vội vàng chạy lại báo cho tôi và Duy biết. Này hai anh, Liên biến mất rồi. Sao có thể như vậy? Không đợi cho Ngọc trả lời, Duy liền nói, không được, mau đi tìm cô ấy. Chúng tôi chạy từ tầng 4 đi xuống. Đi tới đầu cũng mở cửa phòng ra xem, thế nhưng không hề thấy bóng dáng của Liên đâu cả. Đi hết tầng 3, Duy liền gọi chúng tôi lại, sau đó nói, đi cùng nhau tìm như thế này cũng không phải cách, hay là chúng ta chia nhau? Tôi và Ngọc gật đầu, sau đó tôi nói, giờ tao lên tầng 5, mày xuống tầng 1, còn Ngọc xuống tầng 2. Nói xong chúng tôi chia nhau ra để tìm kiếm. Tôi lên đến tầng 5, chạy một mạch lên hết các phòng để xem xét. Mọi thứ im lìm, không hề có bóng của một người. Tôi đang định chạy xuống dưới cùng với Ngọc và Duy thì có tiếng mèo kêu lên ở phía sau. Lẫn trong tiếng kêu đó là tiếng cười của trẻ con. Quay đầu nhìn lại, dọi đèn về phía sau, nơi cuối hành lang bên trái, một đôi mắt xanh biếc đang nhìn chằm chằm về phía của tôi. Giữa ánh đèn mờ ảo, bóng dáng của một cô bé đang đứng đó, tay chỉ xuống chân, như đang muốn nói với tôi điều gì đó. Cảnh tượng này làm tôi kinh sợ. Bàn tay đang nắm điện thoại run lên. Nói nước bọt, tôi từ từ hướng về cô bé và con mèo đen trên tay của cô bé. Tiếng mèo kêu ré lên, cô bé chạy vụt mất vào trong căn phòng cạnh đó. Tôi như muốn chôn chân tại chỗ, mồ hôi túa ra ướt đẫm cả lưng áo. Ngay khi cô bé vừa chạy đi thì phía sau lưng của cô bé, một con vật với hình thù kinh tởm quái dị đang chạy lại phía của tôi. Tốc độ của nó không quá nhanh, nhưng cũng phải ngang với một vận động viên điền kinh. Có lẽ cái cách đi quái dị của nó đã phần nào giảm đi tốc độ của nó. Nhớ tới hướng tay của cô bé chỉ,
Tôi ngay lập tức lao thật nhanh về phía cầu thang. Không cần nghĩ ngợi gì thêm, tôi chạy cật lực xuống tầng dưới. Chạy xuống tầng 3 thì tôi vấp phải một ai đó, làm cho tôi loạng choạng suýt nữa thì cắm đầu xuống cầu thang. Tiếng kêu của người kia làm cho tôi khựng lại. Người đó nhìn tôi nói: "Anh chạy gì mà ghê vậy Lâm?" Đó là Liên. Do cú va khá mạnh cho nên hai chiếc điện thoại của chúng tôi văng xuống đất. Trong tình cảnh tranh tối tranh sáng, tôi thật tâm không thể nhận ra cô ấy nếu cô ấy không lên tiếng. Là mò tìm điện thoại, vừa cầm điện thoại lên xoay về phía của Liên thì tôi giật mình kinh hãi. Cầm lấy điện thoại lên rồi chạy đi. Ngay phía sau của Liên, sinh vật quái dị kia đã đuổi tới. Nó chỉ cách Liên khoảng 3 mét nữa thôi. Liên cuống cuồng nhặt chiếc điện thoại, nắm lấy tay của Liên, tôi kéo Liên chạy thật nhanh xuống dưới. Xuống đến tầng 2, Ngọc đang ở ngay bên dưới cầu thang. Nghe có tiếng động, Ngọc lập tức quay người lại nhìn. Nhận ra tôi và Liên, Ngọc cười, còn chưa kịp quay lại nhìn phía chúng tôi thì khuôn mặt của Ngọc biến sắc, nụ cười trên môi bỗng méo sạch cả đi. Phía sau lưng của tôi và Liên, sinh vật ghê tởm kia đang không ngừng đuổi theo. Tiếng bước chân, tiếng tóc loạt xoạt do bị kéo lê trên nền nhà vang lên càng gần. Thấy Ngọc bất động, tôi liền nói: "Chạy đi, mau lên!" Ngọc như bừng tỉnh. Ngọc hoảng loạn lùi lại phía sau. Ngay lập tức Ngọc quay người chạy xuống dưới cầu thang. Ở dưới đó ánh sáng lờ mờ, thân hình kia vẫn đuổi theo, với dáng đi quằn quại, mái tóc dài lê thê bê bết những thứ gì đó, làm cho mái tóc cáu bả với nhau. Kéo lê theo mái tóc, tiếng sột soạt vang lên đầy gai người. Chạy xuống dưới tầng 1, lao lại phía cửa chính, nhưng cửa lúc này đã bị khóa. Không còn cách nào khác, chúng tôi liền chạy sang phòng quản lý tòa nhà. Đóng chặt cửa lại, tôi cùng với cô gái lao vào trong góc phòng để thủ thế. Ngay lúc này thì Ngọc hỏi tôi: "Sao chỗ này quen quen vậy chứ?" Tôi liền đáp: "Thì khu trọ bị bỏ hoang ở đây, sao mà không quen được chứ?" Đúng vậy, ngay từ đầu khi tôi và Duy đặt chân sang bên này, hai chúng tôi đã nhận ra đây chính là khu trọ bị bỏ hoang. Vì mọi thứ ở đây đều giống hệt như vậy. Hơn nữa, khu này nằm ngay ở phía khu trọ bên kia. Có khác thì nó chỉ khác rằng những phòng ở đây đều có thể đi vào, không hề có bức tường nào bịt lại cả. Có lẽ đúng như Duy nói, ban ngày những bức tường đó đều là thuật che mắt. "Này!" Tiếng của Ngọc gọi ở đằng sau. Tôi và Liên quay đầu lại. "Cái gì vậy? Dưới này hình như bị rỗng." Vừa nói, Ngọc vừa dậm chân xuống đất. Tiếng lốp cốp vang lên, dập một cái thật mạnh. Ngọc thụt chân xuống dưới. Đúng như lời Ngọc nói, ở bên dưới là một căn hầm khác. Tiếng cửa bị đập từ phía ngoài. Sinh vật kia có lẽ lúc này đã đuổi đến nơi. Không còn cách nào khác, tôi nắm lấy tay của Liên nhảy xuống dưới hầm mà Ngọc vừa dẫm thụt. Ngọc lúc này đã ở bên dưới. Xuống bên dưới, tôi liền nói: "Chạy đi, nó đuổi đến rồi đó." Không chần chừ thêm nữa, ba người chúng tôi cắm đầu cắm cổ chạy thẳng vào sâu trong căn hầm. Nhìn qua hai cô gái lúc này, khuôn mặt của cả hai đều trắng bệch. Sợ hãi cộng thêm không khí trong căn hầm ẩm thấp cô đặc này làm cho hai người càng thêm phần kinh hãi và khó chịu. Chạy thục mạng vào sâu trong căn hầm được khoảng 5 phút, tôi ngoái đầu nhìn lại thì không còn thấy sinh vật kia đuổi theo. Ngồi bệt xuống đất để thở hổn hển, tôi nói với hai người: "Thứ ngải nhân chết tiệt này nguy hiểm thật." Ngọc ngạc nhiên hỏi tôi: "Đó là nhân ngải sao?" "Đúng vậy." "Sao anh biết?" "Tôi có tìm hiểu qua và nghe được về cái thứ này." Nghe tôi nói, Ngọc không nói gì thêm. Cô đã biết được sự lợi hại của loại ngải này. Nhưng cái đáng lo với cô lúc này là Duy đang ở đâu. Nghĩ tới đây, Ngọc liền nói lớn: "Còn Duy thì sao? Anh ấy đâu rồi?" Tôi lúc này mới nhớ tới Duy, kéo liền đứng dậy. Tôi nói: "Quay lại xem sao." Tới lúc này tôi mới để ý, căn hầm này có rất nhiều những lối rẽ sang hai bên, nhưng rất may là chúng tôi chạy thẳng cho nên không sợ lạc đường. Vừa chạy được một đoạn thì chúng tôi nghe thấy tiếng la lớn của Duy ở phía bên kia ngách của căn hầm. Chạy sang con đường rẽ ở phía ngách phải, chạy tới trước cửa của một căn phòng. Máu từ bên trong cánh cửa đang rỉ theo đất ra bên ngoài. Biết là có biến, tôi và hai đứa nó cùng đập cửa xông vào. Một hồi lâu sau, cả ba đứa cật lực để đập cửa thì cánh cửa cũng bị bung ra. Lao vào bên trong, trước mắt chúng tôi Duy đang nằm thoi thóp trên mặt đất. Nhìn thấy cái như vậy, cả ba đứa tôi vội vã lao đến chỗ của Duy. Nhìn thấy chúng tôi chạy đi, Duy liền gào lớn: "Chạy đi!"
Không quan tâm tới lời của Duy, chúng tôi vẫn cứ chạy lại chỗ của Duy. Tới chỗ của Duy đang nằm, Ngọc cúi xuống nâng đầu của Duy lên. Trước mắt chúng tôi, máu từ cổ của Duy chảy xuống không ngừng. Trên cổ của Duy có 5 lỗ thủng rất sâu, máu từ đó chảy ra thành dòng. Thế vậy Ngọc bật khóc, tay không ngừng bịt những vết máu lại. Vừa bịt Ngọc vừa luôn miệng nói: "Cố lên anh Duy, anh không được bỏ em, anh hứa ở bên cạnh em mà." Tôi và Liên cùng nắm tay của Duy nói: "Mày cố lên, sẽ không sao đâu Duy ơi." Rồi tôi quay lưng lại kêu hai đứa nó nhấc Duy lên lưng để tôi cõng. Nhưng Duy kéo tôi lại mà gắng sức thều thào nói: "Không kịp đâu, mày hãy giúp tao nói với bố mẹ tao rằng tao xin lỗi họ nhiều lắm. Hãy nói cho bố mẹ tao biết mọi chuyện, đừng để cho họ phải tội nghiệp hai người họ lắm." Rồi Duy quay lại nhìn Ngọc: "Anh xin lỗi." Rồi Duy ngừng thở, cơ thể của nó buông thõng. Tôi nghiến răng cố kìm cho mình không khóc. Ngọc thì gào lớn. Rồi Ngọc khóc nấc, Liên cũng chạy lại ôm lấy Ngọc mà khóc. Ngay sau đó thì một tiếng rít ghê sợ từ phía cuối ngách hầm khiến chúng tôi giật mình hoảng sợ. Tôi vội vàng đưa xác của Duy lên lưng và cùng hai người họ chạy ra khỏi căn hầm. Ra tới lối thoát, chúng tôi liền khựng lại. Một con mèo đen tuyền đang đứng đó hướng ánh mắt săn lẻ to tròn của nó hướng về phía của chúng tôi. Nó đứng đó nhìn về phía của chúng tôi, kêu lên những tiếng meo meo gây sợ. Ngay sau đó nó lao vụt về phía lưng của bọn tôi, hướng vào sâu bên trong căn hầm. Không hiểu chuyện lúc đó là chuyện gì mà Liên ngay lập tức chạy theo con mèo. Tôi cũng vội vàng đặt Duy xuống đuổi theo Liên, nhưng tốc độ của Liên rất nhanh. Tôi và Ngọc vừa chạy vừa gọi lớn, nhưng dường như Liên không quan tâm. Tuyệt nhiên Liên không chạy chậm lại một chút nào. Đuổi theo Liên và con mèo, chúng tôi quay ngược trở lại lối rẽ lúc nãy mà Duy đã nằm, lao thẳng vào bên trong. Tiếng khò khè của một thứ gì đó phát ra ở góc tường. Nhìn sang Liên, Liên lúc này đang ôm trên tay một chiếc bình thủy tinh khá lớn. Tiếng khò khè kia chính là từ miệng của con mèo đen phát ra. Nó đang dồn một thứ gì đó vào góc tường. Nhắm mắt nhìn ra, tôi nhận ra đó là một ngải nhân. Nó đang thu mình vào trong góc tường. Con mèo đen cứ đi qua đi lại. Ở dưới nền nhà lúc này tôi thấy có một cái xác của ai đó. Cái xác đã khô quắt, đang nằm trên vũng máu đen sì. Tiếng chuông bình thủy tinh rơi xuống đất. Một thứ gì đó ươn ướt chạm vào chân của tôi. Khi nhìn xuống, tôi giật mình lùi lại. Là một quả gì đó mềm mại, hình thù giống như là một quả tim gà. Xung quanh quả đó nổi lên những gân đen chằng chịt. Thét lên một tiếng, ngải nhân lao bổ về phía của tôi, mặc cho con mèo đen có cào cấu hay là cắn xé. Do bất ngờ cho nên tôi giật mình lùi lại, vô tình giẫm nát thứ quả kia. Ngải nhân vừa lao tới trước mặt tôi thì gục xuống. Cơ thể của nó dần dần giãn ra. Chỉ một lát sau, thân thể của nó đã trở thành một đống thịt thối, xen vào đó là lùng bùng những tóc và lông. Một bóng đen thoát ra từ đống thịt đó. Liên lúc này bỗng dưng bật khóc. Bóng đen kia cũng khẽ run lên, rồi từ từ chuyển sang màu đen sì về thể trạng, giống như là vong hồn bình thường. Ngay khi thấy khuôn mặt của vong hồn đó, tôi liền trợn tròn mắt kinh ngạc. Vong hồn đó giống hệt với Liên. Tôi quay sang nhìn đi nhìn lại hai người. Đến lúc này tôi mới nhận ra hai người cũng không hoàn toàn giống nhau. Giữa hai người vẫn có chút gì đó khác hơn. Vong hồn kia có một khuôn mặt sắc sảo và già dặn hơn Liên. Hai người họ không nói gì mà chỉ nhìn nhau rồi khóc. Vong hồn kia sau khi sụt sùi một hồi thì cũng dần dần mờ nhạt. Liên liền thét lên: Không, không, chị ơi!" Một tia sáng nhẹ nhẹ kéo vong hồn đó đi. Tôi còn đang sững sờ thì Ngọc lay vai của tôi mà nói: "Xác của ai kia vậy?" Lúc này tôi mới để ý đến xác kia. Một thân hình khô quắp nhăn nheo tiến lại gần để nhìn tôi, suýt nữa thì hét toáng lên. Tao gáy dựng ngược, cái thân xác này thực sự kinh khủng. Máu chảy từ ngũ quan đen sì cộng thêm thân hình chỉ với da bọc xương, càng làm cho xác chết ấy thêm phần kinh tởm. Nhưng tôi mãi mãi không thể nhận ra được đó là ai. Có lẽ một người xấu số giống như căn phòng trên tầng 4. Nhưng lúc này tôi không có nhiều thời gian để nghĩ tới như vậy. Kéo hai người, Ngọc và Liên chạy lại chỗ đặt xác của Duy. Liên vừa chạy vừa không ngừng khóc. Còn tôi lúc này thì đang vô cùng rối loạn. Mọi thứ ở đây đang rối như tơ vò. Cộng với việc của Duy càng làm khó cho tôi. Tôi không biết phải nói gì khi gặp mặt bố mẹ của Duy nữa. Và nói ra liệu họ có tin mà hai người con trai lớn của họ đều đã chết hay không.
Còn đang mải mê suy nghĩ thì Ngọc liền thét lên: Duy đâu? Chỉ vòn vẹn hai từ đó làm tôi giật bắn mình. Ở bên ngoài trời cơn mưa đêm đã đổ xuống, một cơn cực kỳ lớn, như đang muốn rửa trôi đi lớp màng bụi bao phủ bên trên một câu chuyện bị che phủ suốt nhiều năm qua. Mồ hôi của tôi chảy ra ngày một nhiều. Tôi thầm nhủ ở trong đầu: không thể nào, không thể nào, Duy đã tắt thở rồi cơ mà. Đang loay hoay thì tôi dẫm lên một thứ gì đó. Điện thoại chỉ còn lại 1%. Ánh đèn duy nhất lúc này phát ra từ chiếc điện thoại trên tay của tôi. Tôi vội vàng chiếu xuống vì điện thoại có thể sập nguồn bất cứ lúc nào. Một đống bầy nhầy những thịt thối rữa và xương, còn có cả lông tóc nữa. Tôi kinh ngạc trước cảnh tượng này. Không lẽ Duy còn sống? Nhưng không đúng, muốn giết được ngài nhân thì phải phát được tim ngài. Ánh đèn tắt ngúm, điện thoại của tôi đã sập nguồn. Việc tìm Duy ngay bây giờ có lẽ là điều không thể. Trời vẫn còn quá tối. Trước khi điện thoại sập nguồn tôi đã kịp xem giờ. Đồng hồ lúc này đã điểm 3 giờ sáng. Vậy là kể từ lúc bước chân vào đây tới giờ đã là 5 tiếng đồng hồ. Mọi thứ kinh khủng đều đã trôi qua. Nhưng câu chuyện này đối với tôi vẫn còn quá nhiều khúc mắc. Mưa vẫn cứ nặng hạt. Ba người chúng tôi vẫn lọ mọ trong bóng tối. Quay người lại tôi nói với hai người Ngọc và Liên: chúng ta nên rời khỏi đây. Việc tìm Duy hãy để ngày mai đi. Hai người bọn họ không ai đáp lại. Có lẽ việc tối nay đã làm cho họ mệt mỏi. Liên lúc này tuy không còn khóc nữa, nhưng lờ mờ trong bóng đêm vẫn là tên nét mặt phờ phạc xanh xao. Câu chuyện này có lẽ cần phải ngồi lại với nhau để nói ra hết một lần. Biết đâu khi nói ra câu chuyện này sẽ lại gỡ được rối. Nghĩ như vậy chứ bản thân của tôi lúc này chả biết câu chuyện này là như thế nào. Mọi chuyện ở đây quá mơ hồ, những manh mối thì cũng vụn vặt. Nếu để ghép chúng lại thì cũng là một điều khó có thể cho ta có lời giải. Bẵng đi một tuần thì mọi tung tích về Duy đều biến mất. Không biết rằng Duy đã đi đâu, còn sống hay đã chết. Chẳng một manh mối nào cho thấy Duy đã rời khỏi khu trọ. Nhưng cũng không một chút hình bóng hay thứ gì của Duy sót lại ở khu trọ. Tôi ngồi đó cùng Liên và Ngọc. Những câu chuyện của hai bên đều được chúng tôi kể cho nhau nghe. Nhưng vẫn không có kết quả. Những chuyện xảy ra ở đây vẫn rất mơ hồ. Nhưng có một điều vẫn làm cho tôi suy nghĩ mãi. Đó là hình xăm ở lưng cái xác khô kia. Hình xăm đó rất quen. Nó quen đến mức mà tôi mới chỉ lờ mờ nhìn ra. Nhưng tôi lại không thể nhớ là đã nhìn thấy nó ở đâu. Một hình xăm hoa hồng đen và mặt quỷ khá lớn. Đôi lúc tôi cũng nghĩ tới việc thanh niên ngày nay xăm hình rất nhiều. Chính vì vậy mà việc xăm hình giống nhau là chuyện bình thường. Nhưng việc đôi mắt quỷ sáng lên ánh đỏ trong đêm của hình xăm kia lại là một điểm khác biệt mà không một thợ xăm nào có thể làm được. Tiếng gõ cửa phòng của cả ba chúng tôi thoát khỏi những dòng suy nghĩ vẩn vơ. Tôi khẽ thở dài bước xuống khỏi giường kéo chốt cửa. Cánh cửa được mở ra, cả ba người tôi, Ngọc và Liên khá bất ngờ. Không thể nào. Người đứng ở cửa lúc này chính là Duy, không có bất cứ vết thương nào ở cổ như khi còn ở khu trọ cả. Ba người chúng tôi nhìn thấy ngay lúc này là một Duy hoàn toàn bình thường. Ngỡ ngàng trước cảnh tượng này, tôi đứng chết chân tại chỗ, miệng há hốc. Duy khẽ đẩy đầu của tôi bước vào trong phòng, nhìn cả ba người. Duy nói: có chuyện gì mọi người nhìn tôi ghê vậy? Mày còn sống sao? Sao lại hỏi vậy? Tôi lúc này thật không thể tin vào mắt của mình. Duy không sao. Mà dường như mọi chuyện mà chúng tôi chứng kiến với Duy như chưa từng xảy đến. Mày không nhớ gì sao? Nhớ là nhớ cái gì? Có chuyện gì nói thẳng ra. Tôi từ từ kể lại câu chuyện xảy ra ngày hôm đó. Duy chăm chú ngồi nghe. Tôi vừa kể Ngọc và Liên phụ họa. Nghe xong Duy gật gù. Có lẽ chúng mày bị che mắt. Tôi thẫn thờ trước câu nói của Duy. Là thuật che mắt sao? Không thể như vậy. Nhưng nếu như không phải thì Duy tại sao ngồi ở đây? Nếu như những gì chúng tôi nhìn thấy là thật thì Duy tại sao vẫn hoàn toàn bình thường? Những câu hỏi hiện lên trong đầu của tôi hàng loạt. Ngọc ngồi bên cạnh Duy liền nói: chuyện là sao, anh kể cho bọn em biết được không? Duy gật đầu, sau đó chậm rãi kể lại câu chuyện của đêm hôm đó. Thực ra thì Duy không hề bị gì. Duy lúc đó vẫn đang lang thang ở tầng 1, cho tới lúc đi hết tầng 1 không thấy Liên đâu. Sau đó Duy trở lên các tầng khác để tìm chúng tôi nhưng không thấy. Sau đó Duy trở lại phòng trọ mà chúng tôi đang ở cũng không có. Cho nên Duy ra ngoài tìm, thậm chí là về quê để tìm cũng không có. Chính vì vậy mà cho đến tận bây giờ Duy mới có mặt ở đây.
Nghe Duy kể tôi có cảm giác những gì Duy nói đều không phải là sự thật. Những lời Duy nói không hề khớp với nhau. Lý do về quê để tìm chúng tôi là hoàn toàn không đúng. Đâu thể nào chúng tôi có thể chạy về quê trong đêm mà không mang theo hành lý. Có lẽ Duy đang muốn che giấu một điều gì đó. Nhưng ngay lúc này tôi không muốn gặng câu hỏi quá sâu. Kể xong Duy liền nói, bây giờ mày đi cùng tao. Nghe thế vậy Ngọc vội hỏi, anh đi đâu? Anh về quê, em cùng về với anh không? Ngọc gật đầu. Ngay sau đó thì Liên cũng nắm tay của tôi đòi theo. Không còn cách nào khác, tôi đành phải đồng ý cho Liên đi theo. Về tới Cao Bằng, đồng hồ lúc này đã điểm 16 giờ chiều. Duy không dẫn chúng tôi về nhà mà đến một nơi khác. Mày đưa bọn tao đi đâu? Đến nơi mọi chuyện bắt đầu. Nói xong Duy quay lên không nói gì nữa. Tôi cũng không muốn hỏi, cứ để mọi chuyện tới đâu thì đến. Sau hơn 1 tiếng đồng hồ, chiếc xe dừng lại trước một con ngõ hẻo lánh, cây cối tùm. Chúng tôi bước khỏi xe, chiếc xe phóng vụt đi. Duy tiến dần vào trong con ngõ, chúng tôi cũng lật đật theo sau. Tiến đến trước một cây cổng gỗ đang bị thoái hóa, sập xệ, nhìn qua cảm tưởng chỉ có một cái động nhẹ cũng có thể sập xuống. Bên trong là một căn nhà đất cũ kỹ, xung quanh vườn cây cối và cỏ mọc tùm. Tôi cảm thấy lạ khi Duy dẫn chúng tôi đến đây. Tiến lại gần Duy, tôi cất tiếng hỏi, đến đây để làm gì? Mày nhìn xung quanh đi, xem có nhận ra điều gì ở đây không? Tôi theo lời của Duy xoay người nhìn ra bốn phía. Cả Ngọc và Liên cũng vậy. Nhìn một hồi nhưng tôi cũng không nhận ra điều gì. Tôi quay lại hỏi, ta không? Tôi còn chưa kịp nói thì Liên đã cướp lời, là một mảnh đất phong thủy bảo địa. Duy gật đầu nhìn thẳng vào đôi mắt của Liên. Có lẽ Duy không thể ngờ được rằng Liên lại có thể nhìn ra được điều này. Nhưng rất nhanh Duy lại trở về với vẻ mặt bình thường. Duy xác nhận, đúng rồi đấy. Nói xong Duy tiến vào bên trong nhà. Đi phía sau là 3 người chúng tôi. Đặt ba lô xuống, Duy bảo chúng tôi cất đồ rồi dọn dẹp qua, để tối nay sẽ nghỉ lại tại đây. Sau khi dọn dẹp xong thì chúng tôi mới ngồi lại để hỏi chuyện Duy. Ngọc là người cất tiếng trước. Rốt cuộc thì anh đưa bọn em đến đây để làm gì? Từ từ rồi mọi người sẽ rõ. Nói xong Duy móc từ ba lô ra 4 chai nước, đưa cho chúng tôi 3 chai. Duy nói, uống nước đi. Do nãy giờ dọn dẹp khá là mệt, cho nên chúng tôi nhận lấy chai nước từ tay của Duy mà uống để. Uống xong được khoảng 3 phút thì mắt của tôi hoa lên, cơn buồn ngủ ập tới. Tôi từ từ chìm vào trong giấc ngủ. Trước khi đôi mắt của tôi nhắm lại, tôi lờ mờ thấy Ngọc và Liên cũng đang đổ gục xuống đất. Sáng ngày hôm sau tôi tỉnh lại với cái đầu đau như búa bổ, những tiếng ong ong ở trong đầu. Tôi ngồi dậy cố dụi mắt để nhìn cho thật kỹ mọi thứ xung quanh. Những hình ảnh nhòe nhoẹt dần dần hiện ra. Tôi vẫn ở đó, vẫn trong ngôi nhà đất tối ngày hôm qua. Tiếng của Duy phát ra từ phía cửa. Dậy rồi sao? Đánh răng rửa mặt đi rồi đi cùng với tao. Tôi đứng dậy một cách khó nhọc vọn vẹo bước ra ngoài. Phía sau nhà có một cái giếng đào đã lâu năm. Tiến lại gần tôi đưa mắt nhìn xuống dưới. Nước giếng rất là trong. Phải nói nước giếng ở đây trong tới mức mà giếng sâu mà tôi vẫn có thể nhìn được xuống đến tận đáy. Múc nước từ giếng lên, tôi gục mặt vào trong gầu nước. Làn nước mắt lạnh làm cho tôi rùng mình tỉnh táo trở lại. Gục khoảng gần 1 phút tôi mới nhấc đầu dậy, rồi oá lên một tiếng. Cảm giác của tôi lúc này rất sảng khoái. Vệ sinh cá nhân xong thì tôi quay trở lại phía trước nhà. Ngọc và Liên cũng đã dậy từ bao giờ. Hai người họ đang loanh quanh ở phía trái của gian nhà. Tôi tiến lại gần hai người bọn họ rồi hỏi, hai người ở đây làm gì vậy? Ngọc chỉ tay xuống chân rồi nói, Duy nói ở đây có một cái hộp gì đó. Bọn em đang chờ Duy lấy cuốc ra để đào nó lên. Một lát sau Duy tới, trên tay của Duy là 2 chiếc cuốc và xẻng. Đặt cuốc xẻng xuống đất thì Duy gật đầu nói, Lâm giúp ta một tay. Sắn ống tay áo lên, tôi cầm chiếc cuốc tiến về phía của Duy. Hai thằng hì hục đào sâu xuống khoảng 3 mét. Tiếng cuốc của tôi chạm vào phải một vật gì đó bằng kim loại. Tôi khẽ nói, đây rồi. Cúi người xuống, tôi nhẹ nhàng gạt lớp đất ra. Trước mắt của tôi là một cái hộp sắt. Xung quanh hộp được điêu khắc những hoa văn rất kỳ lạ. Tôi đưa chiếc hộp cho Duy, mày xem đi. Duy run rẩy nhận lấy chiếc hộp, cắn đầu ngón tay, nhỏ một giọt lên nắp hộp.
Ngay khi máu của Duy vừa chạm vào nắp hộp thì máu của Duy nhanh chóng lan ra xung quanh. Những chữ viết giờ đã trở nên nổi bật bởi màu đỏ. Nhìn chúng bây giờ không khác gì những mạch máu cả. Duy lấy từ trong hộp ra 2 quyển sách cũ. Ở ngoài bìa của 2 quyển sách này được viết bằng chữ Hán rất lớn. Nước trên khóe mắt của Duy khẽ rơi xuống. Nhìn thấy như vậy tôi khá ngạc nhiên khi biết được rằng Duy đang khóc. Tuy không phải lần đầu nhưng mà Duy là một người ít biểu lộ cảm xúc. Nó là một người che giấu cảm xúc cực kỳ tốt. Ba người chúng tôi còn đang hoang mang thì Duy ngửa cổ lên trời mà cười lớn. Tiếng cười đầy ai oán mang theo nỗi thống khổ của Duy gào lên. Ta sai rồi, ngay từ đầu ta đã sai rồi. Đứng trước tình cảnh này thì ba người tôi, Ngọc và Liên như chết chân tại chỗ. Ngay lúc này chúng tôi không biết mình nên làm gì. Duy quay xung quanh 4 phía. Duy nói lớn. Ông ở đây rồi sao không lộ mặt đi? Còn muốn xem tới bao giờ nữa? Ngay khi Duy vừa nói xong thì một bóng người từ sâu bên trong của khu vườn vén cỏ bước ra ngoài. Tôi liền tròn mắt kinh ngạc, đó là bố của Duy. Không phải chứ, tại sao Duy lại gọi bác ấy là ông? Có lẽ nào... Tiến lại phía của Duy, ông Thức tỏ vẻ ngạc nhiên. Sao con lại ở đây? Duy bật cười một giọng cười gượng gạo, nhưng cũng có chút gì đó như chế giễu. Duy liền đáp. Ông nên lột cái lớp mặt nạ da người của ông xuống được rồi đó ông Thức. Ông Thức còn ngơ ngác trước câu nói của Duy. Ông thắc mắc. Sao con lại nói vậy hả Duy? Duy xoay người tiến ra phía sân. Ra tới giữa sân, Duy đứng ở đó. Duy nhìn thẳng vào bên trong nhà. Đôi mắt của Duy dần đổi màu, một bên đỏ, một bên đen. Chúng tôi tiến lại gần phía của Duy, còn ông Thức thì vẫn còn đứng ở đó. Duy quay sang nhìn thẳng vào ông Thức mà nói. Ngôi nhà này đã đổ bao nhiêu máu rồi nhỉ? Nó đã cướp đi bao nhiêu sinh mạng người? Nói đi ông Thức, kẻ gây ra vụ thảm sát này, vụ thảm sát 10 mạng người, những người cùng chung máu mủ với ông. Duy gằn lên từng tiếng, từng chữ từng câu của Duy làm cho tôi rùng mình. Không lẽ những gì tôi nghĩ là đúng? Ông Thức lúc này bật cười một cách sảng khoái. Ông ta nói. Thế là mày đã biết tất cả rồi sao? Duy không nói thêm một lời nào nữa. Ngay lập tức nó móc trong túi ra một lá bùa màu đỏ, ném về phía của ông Thức. Ông chần chừ, nó chạy thật nhanh, tung một đòn về phía của ông Thức. Ông Thức ngay lập tức tung một lá bùa khác màu đỏ chặn lại lá bùa của Duy. Ngay sau đó né đòn. Nhanh như cắt, ông ta tung một cú đá vào mạn sườn của Duy. Không thể né đòn, Duy liền khom người lại, dùng tay đỡ đòn của ông Thức. Không biết đòn vừa rồi của ông Thức thế nào, nhưng tôi thấy tay của Duy hằn lên những vết đỏ. Điều này cho thấy rằng ông Thức tuy già nhưng cũng không phải là kẻ dễ ăn. Duy không dừng lại ở đó, nó tiếp tục lao vào phía ông Thức mà ra đòn liên tục. Ông Thức tuy nhanh nhẹn nhưng đã có tuổi. Chẳng mấy chốc mà ông ta đã kiệt sức, không để cho ai kịp phản ứng. Duy tung một cú đấm rất mạnh vào yết hầu của ông Thức. Máu từ miệng của ông ta ngọc ra rồi từ từ gục xuống đất. Tất cả những chuyện xảy ra khiến tôi bàng hoàng. Nhất là với Liên và Ngọc, hai người bọn họ đang là công an. Họ không thể nào để cho Duy giết người mà không có bất cứ một động thái nào cả. Thế nhưng việc bắt Duy thì lại không thể làm được. Nhất là đối với Liên, Duy là hy vọng duy nhất của cô lúc này. Đứng trước tình thế khó xử này, Ngọc và Liên không còn cách nào khác. Có lẽ ngay lúc này chúng tôi cần một lời giải thích từ Duy. Duy không nói gì cả. Ngay khi vừa ra tay xong thì Duy ném một thứ gì đó vào người của ông Thức. Thân xác của ông ta dần dần giãn ra, cho đến khi nó chỉ còn là một đống bùn nhão. Duy quay đi không nói với chúng tôi một lời nào. Chúng tôi theo Duy trở về Bắc Ninh. Lúc này đã không còn nhịn được nữa, tôi kéo Duy lại rồi hỏi. Mọi chuyện thế nào? Đến lúc mày nên nói ra tất cả rồi đấy. Sẽ lúc này đã khuya, có lẽ vì vậy mà tiếng nói của tôi khá lớn. Không, nói đúng hơn là rất lớn. Có lẽ sự dồn nén bao nhiêu ngày qua đã làm cho tôi mất bình tĩnh. Duy khẽ gạt tay của tôi ra hiệu cho tôi ngồi xuống. Lúc này Duy mới từ từ kể. Thật ra chuyện mà chúng tôi chứng kiến từ đầu đều là thật, không có thuật che mắt nào cả. Đúng là Duy đã bị đâm thủng cổ. Ngay khi Duy chuẩn bị tắt thở thì một thứ gì đó mềm mềm ươn ướt chạm vào đôi môi của Duy. Nuốt thứ đó xuống, Duy dần dần tỉnh lại. Trước mặt của Duy là một đống bầy nhầy những thịt thối và lông tóc. Nhưng những thứ đó không làm cho Duy chú ý,
mà thứ làm cho Duy để ý là một cái vòng tay đang lấp ló ở đống bầy nhảy đó. Nghe đến đây thì tôi khẽ nói, là anh Nhất. Duy gật đầu rồi nói, thật ra kẻ đứng sau chuyện này là chính bố ruột của tao. Tôi Ngọc Liên giật mình thảng thốt, là bố cậu? Duy gật đầu, sau đó vạch áo của mình, ngay bả vai phía sau của cậu, một hình xăm hoa hồng mặt quỷ đã hiện ra. Tôi đứng bật dậy, vậy là đúng là hình xăm này. Còn đang ngỡ ngàng thì một giọng nói vang lên, câu chuyện cũng đến lúc hạ màn được rồi sao? Một bóng trắng dần dần hiện ra. Tôi lập tức nhận ra đó là bóng ma lần đầu tiên tôi gặp ở khu trọ này. Hồn ma đó tiếp tục nói, khác máu tanh lòng, nhưng cùng máu thì lòng vẫn tanh. Tôi lúc này giống như một con rối, những câu chuyện giữa hai người họ kể khiến cho tôi không thể nào hiểu nổi. Hồn ma kia như hiểu được ý của tôi, cô ta nói, các người không hiểu chứ gì, vậy thì để ta kể cho mà nghe. Nói xong hồn ma đó bắt đầu kể. Quay lại cách đây 24 năm về trước, lúc đó cậu này vừa mới sinh, một vụ ám sát trong nhà của cậu ta đã xảy đến. Kẻ ra tay chính là ông Thức. Vì lòng tham vọng quá lớn, lão ta giết cả nhà của chính bản thân mình. Vì bố của lão không cho lão mảnh đất phong thủy bảo địa đó. Hơn nữa, việc khiến cho lão quyết định ra tay là hai cuốn cấm thuật, cấm ngải thuật và âm dương song hành thuật. Chính vì muốn độc chiếm hai thứ này cho nên lão ta đã hạ sát cả gia đình của mình. Thật may trong vụ thảm sát đó, bố ruột của cậu không chết. Ông ta đã nuôi kế hoạch báo thù. Ông ta tìm lên những vùng cao ở Cao Bằng để tìm kiếm ngải. Sau khi lấy được ông ta còn chưa tìm được đối tượng để nuôi ngải, thì tối ngày hôm đó tiếng cãi vã vang lên ở căn phòng 409. Ông ta cũng chú ý tới, rồi một bóng hình mà ông ta hận tới xương tủy chạy từ căn phòng đó ra. Người đó chính là ông Thức. Ông ta đã ra tay sát hại chính con ruột của mình, khi mà con của ông ta không chịu giao chiếc vòng tay chỉ hướng của hai cuốn cấm thuật đó. Kể tới đây thì Duy liền gào lên, ta đã sai thật rồi. Hồn bà đó không để tâm tới lời của Duy nói, nó tiếp tục kể. Sau hôm đó, vì không muốn hai người họ chết một cách vô nghĩa, ông Toán là một lão già nuôi ngải đã luyện hai xác đó thành ngải nhân. Thật không ngờ chỉ sau một thời gian nữa lão ta có thể báo thù. Nhưng lão không thể ngờ được rằng con trai của ông ta xuất hiện, và chính tay của con trai ông ta đã kết liễu mạng sống của ông ta. Đúng là oan nghiệt mà. Tôi liền vỗ vai của Duy. Ngay lúc này tôi hiểu được cảm giác của nó, nhưng thắc mắc của tôi vẫn chưa được giải đáp. Tôi liền thắc mắc nhìn hồn ma, tại sao cô lại biết được những điều này? Còn hai vụ án mạng ở đây thì sao? Hồn ma kia liền khẽ đáp, tôi ở đây từ lâu, tôi đã chết trước khi ông Toán có mặt tại đây. Tôi đã ẩn náu và chứng kiến tất cả mọi chuyện, và hơn nữa tôi đã tìm hiểu ra mọi chuyện. Còn hai vụ án ở đây đều không phải do tôi. Tôi chỉ sắp xếp vụ án đầu là do khi họ đã chết, tôi mới sắp xếp giống với vụ án năm xưa. Chính vì vậy cậu Duy này đã nhận ra âm khí ở trong phòng. Còn vụ thứ hai thì do ngải nhân gây ra. Tôi như hiểu được đôi chút, tôi liền hỏi tiếp, vậy sao cô không nói ra ngay từ đầu? Hồn ma kia liền trả lời câu hỏi của tôi. Vì cậu Duy này là thầy Pháp nên lúc đầu tôi còn đề phòng. Duy khẽ bật cười, sau đó nói một câu khiến cho cả phòng im bặt. Cuối cùng tao vẫn là kẻ bị lợi dụng. Hồn ma kia sau đó cũng từ từ biến mất, bỏ lại bốn người chúng tôi ngồi đó với bao nhiêu suy nghĩ. Tôi khẽ thở dài, có lẽ câu chuyện này đã đi đến hồi kết, bỏ lại sau những biến cố đau thương. Nhưng có lẽ người đau thương nhất chính là bà Hoa. Bà đã sống trong sự dằn vặt suốt bao nhiêu năm. Bà đã cố giữ sự im lặng, mong cho gia đình của bà được yên bình. Nhưng khiến cho gia đình của bà trở nên tàn nát lại chính là người chồng của bà. Tôi khẽ cười một cách chua chát khi nhớ lại câu nói của hồn ma đó. Khác máu thì tanh lòng, nhưng đâu ai nói là cùng máu mồ thì lòng không tanh. Thưa quý vị, bộ truyện Dãy Trọ Tăm Tối của tác giả Hiên Nghiêm đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị đã chú ý đón nghe. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những câu chuyện tiếp theo.